Trước khi có trời, trước khi có đất, trước khi có bất cứ điều gì mang hình hài, chỉ có một khoảng không vô tận. Người Hy Lạp cổ gọi đó là Chao. Không ánh sáng, không bóng tối, không trên không dưới, chỉ có sự trống rỗng nguyên thủy, chờ đợi mà không biết mình đang chờ đợi điều gì. Rồi từ chính khoảng không đó, những hình hài đầu tiên tách ra. Đất mẹ Gaia trải rộng thành một tấm nền vững chãi, ấm áp và rộng lớn. Cùng lúc đó, từ Chao sinh ra Tartarus, vực thẳm nằm sâu dưới lòng đất, và Eros, sức mạnh khiến vạn vật khao khát hòa quyện vào nhau. Đêm tối Nit và bóng tối nguyên sơ Erebus cũng ra đời từ một hư không ấy. Gaia, một mình giữa cõi mênh mông, sinh ra Uranus, bầu trời sao, để ông trải rộng che phủ lấy bà, để có một mái nhà cho vạn vật sắp đến. Bà sinh thêm những rặng núi cao và Pontus, biển cả nguyên thủy. Rồi Gaia và Uranus, đất và trời giao hòa, từ họ ra đời 12 Titan, trong đó có Cronus, đứa con út nhưng mưu mô và táo bạo nhất. Từ họ cũng ra đời 3 Cyclops một mắt, thợ rèn của sức mạnh nguyên thủy, và 3 Hekatoncheires, những gã khổng lồ trăm tay, 50 đầu, mạnh đến mức chính đất trời phải run sợ khi họ cựa mình. Thế giới ấy đã có hình hài nhưng chưa có trật tự, và người cai trị đầu tiên của nó, Uranus, sắp biến nỗi sợ hãi của chính mình thành khởi đầu cho một chuỗi cuộc lật đổ định hình cả vũ trụ. Chào mừng tất cả các bạn đến với tập tuần này của Thần thoại Hy Lạp, tập 1, Khởi Nguyên. Hy vọng các bạn hãy dành một like, một subscribe và để lại bình luận ở dưới video này. Phần 1. Cuộc lật đổ của Cronus. Uranus nhìn những đứa con của mình sinh ra và thấy hoảng sợ. Các Cyclops và Hekatoncheires quá mạnh, quá dị thường. Ông không chờ chúng lớn lên để biết chúng có thể trở thành mối đe dọa hay không. Ông đẩy tất cả xuống Tartarus, giam cầm ngay trong lòng chính mẹ của chúng, là Gaia. Mỗi đứa con bị nhốt lại là một vết đau chất chồng trong lòng đất. Gaia rên rỉ dưới sức nặng của chính những đứa con của mình. Bà chịu đựng, rồi bà lên kế hoạch. Gaia rèn một lưỡi liềm bằng đá lửa xám, sắc đến mức có thể cắt đứt cả số phận, rồi triệu tập các Titan còn lại. Đây là những đứa con chưa bị giam cầm. Bà đặt lưỡi liềm vào giữa bọn chúng, rồi nói: ai trong các con sẽ đứng lên vì mẹ mình? Không ai đáp lời, không ai dám. Chỉ có Cronus, đứa con út, bước ra khỏi bóng tối, nhận lấy lưỡi liềm bằng cả hai tay. Đêm đó, khi Uranus hạ mình xuống ôm lấy Gaia như mọi đêm vẫn thế, Cronus đã chờ sẵn, ẩn mình trong bóng tối do chính mẹ mình dựng lên. Ông vung lưỡi liềm. Uranus gào lên một tiếng đau đớn, rung chuyển cả cõi sơ khai. Máu ông rơi xuống đất, và từ những giọt máu ấy, những sinh vật mới ra đời, bao gồm các Erinnyes, những nữ thần báo oán không bao giờ ngủ, rồi những gã khổng lồ hung tợn và các tiên nữ tần bì dịu dàng. Phần thân thể bị cắt lìa của Uranus rơi xuống biển, sủi bọt trắng xóa, và từ lớp bọt biển ấy, Aphrodite, nữ thần tình yêu và sắc đẹp trồi lên, bước những bước đầu tiên trên mặt sóng. Uranus hấp hối và nhục nhã, nguyền rủa đứa con vừa hạ bệ mình. Một ngày nào đó, chính con của con sẽ làm điều tương tự như con vừa làm với ta. Cronus không nghe. Ông đã có ngai vàng. Ông giải phóng các anh chị Titan của mình, đẩy lùi Uranus khỏi vị trí tối cao và tự phong mình làm chúa tể của vạn vật. Nhưng ông không giải phóng các Cyclops hay là Hekatoncheires. Ông đẩy họ trở lại Tartarus, sâu hơn cả nơi cha mình từng giam giữ họ. Bài học đầu tiên Cronus học được từ cha mình không phải là lòng thương xót, đó là nỗi sợ. Phần 2. Lời nguyền và những đứa con bị nuốt. Cronus cưới Hea, người chị của chính mình, và cai trị suốt một kỷ nguyên gọi là thời Hoàng Kim, khi con người chưa cần lao động, đất đai tự dâng hoa trái và không ai biết đến già nua hay là chiến tranh. Nhưng lời nguyền của Uranus không bao giờ rời khỏi tâm trí Cronus. Từng đêm, ông nhớ lại lưỡi liềm trong chính tay của mình và tự hỏi: nếu ta đã làm điều đó với cha ta, ai dám chắc con của ta sẽ không làm điều đó với ta? Khi Hea sinh đứa con đầu lòng là Hestia, Cronus không chờ đợi, không do dự. Ông cúi xuống và nuốt chửng đứa bé còn đỏ hỏn. Hea gào khóc nhưng không thể ngăn cản. Demeter ra đời, bị nuốt. Hera ra đời, bị nuốt. Hades rồi Poseidon lần lượt bị nuốt khi tiếng khóc chào đời còn chưa dứt. Mỗi lần, Cronus tự nhủ mình sẽ dập tắt lời nguyền thêm một lần nữa. Mỗi lần,
ông càng chắc chắn hơn về ngai vàng của mình và càng cô độc hơn trong chính nỗi sợ ấy. Khi Hea mang thai lần thứ 6 và không còn chịu đựng nổi nữa, bà tìm đến Gaia, mẹ chồng của mình, người hiểu rõ hơn ai hết cái giá của việc nuốt chửng nỗi sợ thay vì đối mặt với nó. Theo lời Gaia, Hea lặng lẽ đến đảo Crete, ẩn mình trong một hang động sâu trên núi và sinh hạ đứa con thứ 6. Đứa con đó tên là Zeus. Bà quấn một tảng đá lớn trong lớp vải sơ sinh, mang về dâng cho Cronus. Ông nuốt chửng tảng đá ấy mà không hề nghi ngờ, tin rằng mình vừa xóa sổ đứa con cuối cùng có thể đe dọa ngai vàng. Trong khi đó, tại Crete, đứa trẻ thật sự lớn lên trong bí mật. Ông được nuôi bằng sữa của dê thần Amalthea, và mỗi khi tiếng khóc trẻ thơ vang lên, có nguy cơ vọng đến tai Cronus. Các Curetes, những chiến binh trẻ tuổi, sẽ gõ giáo vào khiên, tạo nên tiếng ồn ào át đi tất cả. Zeus lớn lên mà không biết mặt cha mình, chỉ biết mình được sinh ra để làm một điều duy nhất, điều mà cha ông từng làm với ông nội. Nhưng lần này, không phải là vì mưu mô, mà là vì công lý. Phần 3. Sự trỗi dậy của Zeus. Khi Zeus trưởng thành, ông rời đảo Crete, mang theo lời thề âm thầm được nuôi dưỡng suốt thời thơ ấu. Ông tìm đến Metis, một nữ thần Titan nổi tiếng với trí khôn không ai sánh kịp, và cùng bà lập một kế hoạch. Metis pha một thứ thuốc giấu vào trong rượu, rồi Zeus cải trang thành người dâng rượu cho cha mình, mang đến cho Cronus. Cronus uống cạn, và cơn đau quặn lên từ chính bên trong ông. Ông nôn ra tảng đá đã nuốt năm nào, thứ sau này được đặt tại Delphi, đánh dấu trung tâm của thế giới. Rồi lần lượt theo đúng thứ tự ngược với lúc bị nuốt, đó là Poseidon, Hades, Hera, Demeter và cuối cùng là Hestia. Tất cả trồi ra khỏi bóng tối trong cơ thể cha mình, sống sót, trưởng thành ngay trong khoảnh khắc được giải thoát. 6 anh chị em đứng trước Cronus không còn là những đứa trẻ sơ sinh bị nuốt chửng, mà là những vị thần đã sẵn sàng đòi lại những gì thuộc về mình. Nhưng Cronus không đơn độc, ông có bên mình gần như toàn bộ thế hệ Titan, trừ một vài ngoại lệ hiếm hoi đứng về phía Zeus. Hai bên tập hợp lực lượng, Zeus và các anh chị em đóng quân trên đỉnh Olympus. Cronus và phần lớn các Titan rút về ngọn núi Orthis đối diện. Zeus biết mình cần nhiều hơn việc chỉ có 5 anh chị em để đánh bại cả một thế hệ thần linh nguyên thủy. Ông nhớ đến những kẻ bị giam cầm sâu ở trong vực thẳm Tartarus, các Cyclops và Hecatocheres, những kẻ mà cả cha lẫn ông nội ông đều sợ hãi đến mức phải nhốt kín. Zeus xuống tận đáy vực, phá xiềng xích và giải thoát cho họ. Để đền đáp, các Cyclops rèn cho Zeus vũ khí để định nghĩa cả triều đại của ông. Một tia sét có thể xé toạc bầu trời. Họ rèn cho Poseidon một cây đinh ba có thể khuấy động cả đại dương, và cho Hades một chiếc mũ tàng hình dệt từ chính bóng tối, khiến người đội nó biến mất khỏi mọi ánh mắt. Cuộc chiến sắp bắt đầu, không còn là chuyện gia đình nữa, đó sẽ là cuộc chiến định hình toàn bộ trật tự của vũ trụ. Phần 4. 10 năm đại chiến Titan. Chiến tranh nổ ra giữa đỉnh Olympus và ngọn Orthis, và không bên nào chịu lùi bước. Đá núi bị xé toạc ném qua ném lại như những viên sỏi. Biển sôi lên vì sức nóng của những đòn đánh không cân sức. Từng ngày trôi qua, rồi từng năm, chiến tranh kéo dài đến 10 năm mà không ai giành được ưu thế quyết định. Cả đất trời rung chuyển, đến mức Gaia, người mẹ đã chứng kiến 2 cuộc lật đổ liên tiếp của chính những dòng máu của mình, run rẩy dưới sức nặng của trận chiến diễn ra ngay trên lưng bà. Bước ngoặt đến khi Hecatocheres, những kẻ khổng lồ trăm tay từng bị chôn vùi suốt 2 thế hệ, bước vào trận chiến. Mỗi kẻ trong số họ ném ra hàng trăm tảng đá cùng lúc, che kín cả bầu trời, vùi lấp hàng ngũ Titan dưới một cơn mưa đá không dứt. Và giữa cơn hỗn loạn ấy, Zeus vung tia sét lần đầu tiên. Ánh sáng xé toạc bóng tối, sấm rền vang đến tận đáy Tartarus. Từng tia một, Zeus đánh gục hàng ngũ Titan đang trao đảo trước sức mạnh của Hecatocheres. Cronus, người từng cầm lưỡi liềm hạ bệ chính cha mình, giờ đứng trước đứa con mà ông đã từng cố nuốt chửng để ngăn chặn định mệnh, và nhận ra lời nguyền của Uranus chưa bao giờ có thể bị xóa bỏ bằng cách trốn tránh nó. Các Titan thất thủ, Zeus và anh chị em trói họ lại, đẩy xuống tận đáy Tartarus, sâu đến mức, như lời kể sau này, một tảng đồng rơi từ mặt đất xuống đó cũng phải mất 9 ngày mới chạm đáy. Hecatocheres được giao nhiệm vụ canh giữ, đảm bảo không một Titan nào có thể một lần nữa trồi lên đòi lại ngai vàng. Riêng Atlas, một trong những Titan đã chiến đấu quyết liệt nhất, nhận một hình phạt rất khác biệt. Không phải là giam cầm dưới lòng đất,
mà là gánh trên vai toàn bộ sức nặng của bầu trời, đứng ở rìa Tây thế giới đến vĩnh viễn. Sau 10 năm, tiếng sấm cuối cùng cũng tắt, vũ trụ lần đầu tiên trong toàn bộ lịch sử của nó trở nên im lặng. Zeus, Poseidon và Hades, ba anh em vừa cùng nhau lật đổ cả một thế hệ thần linh nguyên thủy, không tranh giành ngai vàng bằng vũ lực như cha và ông nội họ từng làm. Thay vào đó, họ rút thăm. Zeus nhận bầu trời, Poseidon nhận đại dương, Hades nhận thế giới của người đã khuất sâu dưới lòng đất. Mặt đất và đỉnh Olympus vẫn là nơi chung của tất cả. Ba vương quốc, ba người cai trị, một trật tự mới được xác lập, không phải bằng sự sợ hãi như Uranus, không phải bằng việc nuốt chửng định mệnh như Cronus, mà bằng một sự phân chia được cả ba chấp nhận. Trật tự của tam giới đã được xác lập, nhưng đây chỉ là khởi đầu, bởi ngai vàng mà Zeus vừa giành được, chính ông cũng phải học cách giữ lấy nó. Bởi vì biết đâu trong tương lai, một trong những đứa con của Zeus cũng sẽ lặp lại những hành động y như ông đã từng làm. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe tập tuần này của series Thần thoại Hy Lạp được phát trên kênh Thế giới ngàn lớp.